Ví anime là một bữa tiệc buffet thì tôi sẽ gọi Isekai là mì gói. Nhanh gọn, dễ nuốt và ăn hoài không ngán khi giống túi. Chào mừng đến với bảng xếp hạng thể loại mì ăn liền mà ai cũng đã từng lỡ tay ít nhất một lần. Vị mì có đậm đà cũng có nhạt như nước lã, nhưng tất cả đều để lại một cảm giác quen thuộc. Ủa, cái này coi rồi mà. Không sao, vì càng quen càng nghiền. Công thức Isekai cũng đơn giản, chỉ một pha tông xe hoặc té cầu thang, bạn đã có vé du hành sang thế giới khác. Đầy đủ từ gái, kiếm, quyền lực, sức mạnh hoặc một chiếc điện thoại làm nên tất cả. Nơi mà dù bạn có là một thằng loser bệnh hoạn, bạn vẫn được bênh vì bạn đã Isekai vào một thế giới fantasy hợp lý hóa các vấn đề đạo đức. Và bây giờ hãy cùng tôi điểm mặt gọi tên những siêu phẩm Isekai từ ngon tới ngon hơn tưởng, theo phong cách vừa nhạt vừa nhảm. Lego. Xếp hạng này dựa trên gu cá nhân của tôi, chỉ xét anime manga, light novel chỉ nhắc nếu cần. Và tiêu chí là cốt truyện, world building, phát triển nhân vật. Không cùng gu, chill đi. Tôi cái chó gì cũng chề được vì đã tới độ tuổi thích bắt bẻ mọi thứ và dị ứng Isekai mì ăn liền mất não. Ngoài ra, ngoài các bộ rank A và S tôi hay cày lại thì mấy bộ kia tôi coi khá lâu nên có thể nhầm chi tiết, nên cũng chỉ đánh giá nhanh chứ không lòng vòng vào câu chuyện nữa. Đầu tiên, xin chào mừng đến với rank D, những gói mì đã hết hạn và ăn vào thì sẽ ngộ độc thực phẩm. Mở màn cho rank này chúng ta sẽ có Isekai Meikyu de Harem World. Cái tên nói lên tất cả, chả khác gì hentai, thích hợp cho ai cần luyện cơ tay. Trước tiên tôi cần phải nói là tôi không kỳ thị thể loại harem, nhưng harem hentai trá hình thì có. Tôi còn tưởng quảng cáo web của mèo đen up nhầm lên trang anime đấy. Khác gì phim sex không? Sao giới thiệu main chán đời muốn tự tử, hóa ra chỉ cần có gái để xoạc là giải quyết mọi vấn đề à? Chán đời đâu, tâm lý trầm cảm đâu, vươn lên trong cuộc sống đâu. Conception. Không khác gì bộ trên, ý tưởng lố bịch đến mức bật cười, chuyển sinh để cứu thế giới bằng cách lên giường với 12 cô gái. Bạn nghe không nhầm đâu. Vâng, đúng rồi đấy, cứu thế giới bằng cách tạo con với 12 cô gái. Nội dung xoay quanh về tình dục nhưng không có cảnh sex nào đâu, nên thánh nào nghe tới đây định lưu để quay tay thì dừng được rồi. 12 cô mỗi người một kiểu, từ tsundere, cool girl, chị gái dịu dàng nhà bên đến kiểu loli dễ thương FBI đến ngay đây. Đa dạng về tính cách cho có thôi, vì phần lớn thời lượng dành cho hẹn hò bạch bạch thụ thai. Isekai Cheat Magician, pháp sư thế giới mới. Khi coi xong bộ này tôi thực sự rất muốn bảo Jinwoo qua chỉ thằng Main cách xài sức mạnh búp bẩn lắm luôn đấy. Thế quái nào mà Isekai đôi với một em gái xinh đẹp, có chỉ số sức mạnh 120.000, có thể phá hủy cả quốc gia nhưng toàn bị bón hành, chỉ dựa vào sức mạnh tinh linh, tình tiết nhạt nhẽo, dễ đoán, lung cùng. Mấy phân cảnh đánh nhau cũng chả phải cháy, Main thì quá ngây thơ. 12 tập toàn chèn mấy câu thoại không cần thiết, hay phải nói là nhảm nhí chỉ để kéo dài thời lượng. Chiến tranh nổ ra thì không có chiến thuật, chả khác gì Main và những người bạn. Đến cả mấy cái skill cũng lỏ nốt, đúng là âm trì địa ngục. Main mở mồm nó bảo vệ người ta xong được 2 tập nhỏ kia ngủm. Sức mạnh cấp quốc gia dữ chưa? In Another World with My Smartphone, xuyên không với chiếc điện thoại thông minh. Nghe thì chắc khá người nhận ra rồi, vì nó đã từng nổi vì rất dị. Xuyên không với chiếc điện thoại. Đôi khi coi anime xong tôi phải tự hỏi, khiếu hài hước của người Nhật bị làm sao ấy, hay là khiếu hài của tôi có vấn đề. Nói tới đây nhiều bạn lại bảo ra mắt năm 2017 thì đòi hỏi gì. Nhưng mà 2017 thậm chí thời 9X, đầu 2X, thiếu gì bộ hay đâu. Thật ra lúc đầu bộ này nổi đều do nhờ mô típ xuyên với điện thoại, nhưng càng về sau thì càng nhạt. Thêm nữa là phần anime làm bị ảo quá, nhiều chi tiết bị thiếu logic. Ghé qua xem vài volume novel thì giải thích rõ ổn. Và Main cũng không khác gì bộ trên, bá nhưng không tận dụng được hết sức mạnh. Vài tập đầu còn giải trí, chứ về sau chỉ có ngáp. Coi xong cái tôi rút ra được, đó chính là nhân vật chính toàn gái gú. Harem thì gái cũng đúng. Càng xem càng nhiều cảnh tán tỉnh, càng ngày càng nhiều gái và càng ngày càng nhạt. Hồi season 2 ra cố coi được 2 tập cũng chán không chịu nổi. Tới giờ vẫn chưa coi nốt mấy tập còn lại. Cơ bản là mấy bộ nổi lên như hiện tượng mạng thì tôi cũng không đánh giá cao lắm. Giải trí không, cốt truyện bình thường, dễ đoán, gu harem nhiều gái thì có thể thử. Master of Ragnarok and Blesser of Enheia. Trước khi đi vào vấn đề thì tôi muốn hỏi cách làm sao để ship máy chạy thận cho Main vậy. Chứ cái dàn harem thế kia thì sống không thọ đâu đấy. Rồi bộ này cũng có mô típ đem điện thoại theo. Main thì thông minh sẵn với lợi thế là người hiện đại nữa, nên khi bị ném vào thế giới này với đống tranh chấp thì cũng biết bẩy mưu tính kế. Chiến tranh được giải quyết đơn giản đúng kiểu, áp dụng bình pháp tôn tử là thắng. World building dựa vào thần thoại Bắc Âu nhưng làm hời hợt, không đủ chiều sâu. Một gói mì ăn liền với nhiều topping nhân vật nữ xinh đẹp,
Điện nước đầy đủ, thế giới Viking, smartphone, chiến thuật, thần thoại, nhưng không biết cần đo đong đếm, thế là kết cuối cùng dở dở ương ương. Đã thế các nhân vật nữ còn được xây dựng chủ yếu là để yêu và phục vụ main. Demon Lord Retry. Nếu phải giới thiệu bộ này bằng một từ tôi sẽ nói Lolicon. FBI ơi, ở đây có thằng ấm dâu. Đùa thôi. Do quanh main toàn loli nên tôi bảo thế. Bộ này tôi coi từ hồi mới ra rồi, tới giờ vẫn chưa cày lại. Muốn giải trí sau ngày làm việc mệt mỏi cũng tạm. Nội dung đâu đó tầm 6/10, nhưng animation thì 2/10. Ít ra animation giờ, art season 1 còn gánh tạm, chứ art season 2 thôi dẹp. Đã thế còn có em gái tóc vàng tên gì ấy, trông giống Rem cực, khác mỗi cái màu tóc. Nội dung tựa Overlord, game sắp đóng cửa xong đăng nhập lúc quá không giờ và cũng bị kẹt lại. Có nội dung nhưng studio khai thác chán, lời thoại nhân vật khiến tôi phải hỏi chấm. Đọc manga thì cũng gọi là được, chứ anime thì không, xin chê. 100men no Inochi no Ue ni Orewa Tateru. Lý do lớn nhất khiến tôi không thể coi được hết 2 season chính là cách xây dựng nhân vật nữ quá gây ức chế. Main gánh từ A đến Á. Các em gái đúng kiểu chổng mông lắc đít, không có một tí sức mạnh nào cả, phế còn hơn bọn quái vật. Nội dung liên hệ đời sống, main cầm cuốc nhưng vẫn đánh nhau gánh team. Có nội dung nhưng xây dựng nhạt, tâm lý nhân vật thì bùn bủ lờ mao. Cu em 14 tuổi nhưng xây dựng tâm lý cứ bị cờ rinh. Coi xong một season ứa cả máu vì mấy em. Tóm gọn với 3 câu, phế vật, não ngắn, đạo đức giả. Black Summoner. Nếu bạn yêu cầu cao về hoạt ảnh kỹ xảo thì xin hãy né bộ này ra, bởi nó làm tệ điên luôn trời ơi. Nhìn đám nhân vật nó già, nó nhựa gì đâu. Main cứ gặp chuyện gì khó là được em nữ thần giải quyết hộ cho. Đã thế nhỏ này còn lải nhải như con Paimon Game Girl. Main trên manga nhìn ngầu ngầu, chứ lên anime trông phèn điên. Cốt truyện thì đúng kiểu thương mại mì ăn liền. Main lên cấp khéo còn nhanh hơn Jinwoo. Chắc do không nổi nên không bị chửi. Có bồ chủ server nên thảnh thơi vơ cờ lờ. Chuyện gì khó bố tao lo. Vừa vào đã nạp VIP nên lũ quái với boss đúng kiểu xếp hàng đợi tới lượt bị đánh. Dù được đánh giá cao nhưng not my gu. Ai fan bộ này thấy tôi chê quá thì bình tĩnh nhé, vì chỉ là sở thích cá nhân của tôi thôi. Do you love your mom and her two hit multi-target attacks? Nếu bạn chưa coi bộ này, tôi khuyên bạn nên tua qua đoạn này luôn đi, vì tôi thực sự muốn xóa ký ức của mình. Đây không khác gì một bộ fan service rẻ tiền. Ý tưởng mới lạ là có mẹ đi theo cùng, nhưng chả khai thác thêm được cái gì ngoài việc focus vào ngực nói riêng và body nói chung của bà mẹ. Nhưng mà nếu bạn thích mấy cái cảnh ecchi spam trải dài, dùng như một kiểu gây hài thì ok, cứ hãy thử đi. Nhưng nếu không thì dừng đi. My Isekai Life. I gained a second character class and became the strongest sage. Tôi nhận được chức nghiệp thứ hai và đã trở thành người mạnh nhất thế giới. Nghe tên là biết main như thế nào rồi đấy. Đặc sản của Isekai luôn mà. Các nhân vật như thể copy-paste, không thú vị, không chiều sâu. Những câu từ giới thiệu về họ cũng ngắn gọn, như thể khung tiểu sử Facebook bị giới hạn bởi 101 từ. Và thật đấy, tôi coi xong cả một season nhưng không thể nào nhớ nổi tên của ai. Tôi gần như không thấy được sự phát triển của main. Mặt cứ như mấy thằng ất ơ bất cần đời sắp đai tới nơi, và thậm chí nhìn main combat như kiểu đang chơi game ấy. Bấm nút chọn skill, kết đúng kiểu studio cạn ngân sách rồi nên làm đại cho xong. Tập 7 làm hoạt ảnh thì vớ vẩn khỏi bàn. How to not summon a demon lord. Dị thế mà vương. Trong tầm mấy năm quanh khoảng 2016 đến năm 2020, tôi tự hỏi điều gì đã xảy ra ở Nhật khiến harem nó trở thành một xu hướng bùng nổ đến thế, đặc biệt trong mấy bộ mì ăn liền. Bộ này cũng chẳng khác gì hentai trá hình fan service ngập tràn, từ nhân vật cốt truyện đến các tình huống gây hài đều bình thường. Quan trọng hơn là xung quanh toàn các em loli mặc đồ bơi, ý tưởng như đi nhặt từ Log Horizon, Sword Art Online, Overlord, lụm mỗi thứ một ít. Mấy cái bài học đạo đức gì đấy cũng chả tới, thậm chí phải nói là xàm. Bạn định hủy diệt nhân loại nhưng tôi vẫn sẽ phải tha cho bạn. Và bạn cứ sống là chính mình đi. Truyền tải thông điệp cũng phải chọn lọc chứ. Bạn ác, bạn muốn được tha. Ok, thế thì bạn chỉ cần khóc lóc, la hét bảo mình khổ, mình cô độc và chả cần đứa chó nào hiểu mình cả. Thế là bạn nhận được lòng thương từ main, do main cũng từng cô độc. Solo game. Deathmatch to the Parallel World Rhapsody. Đây là bộ anime mà tôi tìm tới mỗi khi cần được ngủ, bởi vì nó nhàm chán tới mức chỉ cần coi là ngáp. Thằng level 300 để đứa level 40 ỉa lên đầu. Main bị hiền quá xong thế là chả được thể hiện gì mấy, lại còn kiểu giấu sức mạnh. Lắm lúc tôi tưởng nó phế thật, còn sức mạnh là phông bạt mõm chứ không hề có ạ. Chả hiểu sao sức mạnh có nhưng không sai.
Ai mà kiểu tìm mấy bộ mền bá mà vớ phải bộ này chắc máu nóng lên não. Chắc điểm sáng duy nhất là không chỉ tập trung vào main mà tập trung vào mấy nhân vật khác nữa. Nhưng tôi nói thật, qua học Jinwoo một khóa đi, có cheat mà không xài, sợ ban ạc à. Hôm bữa tôi có lên video chê bộ này sẵn rồi, nên việc tôi cho nó rank D cũng là dễ hiểu. Thì nó chán thật mà, kiểu nó còn chán chả thể gây cười ấy. Nhiều bộ isekai đời thường để giải trí được mà, chứ đâu phải cứ đời thường là phải nhạt đâu. Art đẹp, nội dung bình thường, main một màu, season 2 thì công nghiệp hóa, season 1 đã buồn ngủ sẵn. Bảo dùng để chill thì đúng đấy, coi phát ngủ luôn thì chill thật mà. Main suốt 300 năm quay đi quay lại chỉ diệt slime, đều còn hơn cả tôi ăn cơm. Không có sự phát triển, không có drama, mấy cảnh hài như kiểu gượng ép, nó còn chả làm tôi cười được ấy. Tiếp tới rank C, tại rank này thì nó đã có thêm tí topping, ăn được nhưng không nhớ lâu, cốt truyện đủ dùng, nhân vật không quá ngu, hợp để nhâm nhi lúc rảnh, nhưng đừng mong gì sâu sắc, vì nó vẫn là mì gói thôi. Nếu đánh giá trên tiêu chí giải trí thì tôi sẽ cho 9 trên 10, còn xét theo các tiêu chí mà tôi đã đưa ra ở đầu thì 5 trên 10. Nói nó chỉ để hợp để giải trí và thư giãn thôi. Thêm nữa là anime cắt khá nhiều đấy. Nội dung chỉ xoay quanh một vấn đề là làm thuốc, bán thuốc, đủ từ thuốc viện, thuốc lắc, chứ không có sự phát triển gì. Tính cách các nhân vật cũng chỉ kiểu vui vẻ hài hước. Đến cả thằng ma vương tính hơi hãm hãm, nhưng được cái mua vui. Nếu bạn thích sự bình yên, không drama, không chiến tranh, main không bút bẩn thì ok, hãy thử ngay thôi. Có chút harem đấy, nhưng không bị lố đâu. Hiệu thuốc ở dị giới. Nghe tên chắc các bạn sẽ nghĩ nó sẽ giống cái bộ tôi vừa nói hả? Không có đâu, vì nó vẫn có cốt truyện đủ dễ đoán nhưng ít ra là có. Có sự biến động chứ không chỉ quanh quanh tiệm thuốc. Quan trọng là nó nhiều kiến thức về thuốc và hóa học nên chống chỉ định cho những ai ngu hóa, vì bạn sẽ thấy nó nói quá nhiều và chả hiểu cái chó gì đang diễn ra. Thật ra dù bạn có học dược thì cũng chả hiểu hết đâu, vì nó là fantasy mà. Hơn nữa là nó không chỉ về bán thuốc mà còn nghiên cứu để chữa nhiều bệnh dịch nguy hiểm. Phản diện thì xây dựng kiểu tư tưởng lệch lạc thôi chứ không hẳn ác. Anime bị rush và cắt khá nhiều nên càng khiến nó trở nên khó hiểu hơn. Cái tôi tiếc nhất là cảnh nhét thuốc vào đít. Kenja no Mago, cháu của nhà thông thái. Không chỉ được búp sức mạnh, kèm theo đó là vận dụng ký ức ở thế giới cũ nên làm gì cũng dễ. Main còn được búp cả địa vị, đúng chuẩn mì ăn liền. Dù sống như người rừng mà mới tập 1 đã địa được các em gái ngực to để làm vợ. Coi vài tập thì thấy cũng được. Điểm sáng là làm khá sát với light novel, dù cũng có cắt nhưng ít ra không cắt nhảm. Mấy cảnh dốc như kiểu thêm cho có, và anime cũng đúng kiểu công nghiệp. Câu chuyện đơn giản, không có cao trào, tình tiết dễ đoán nhưng được cái mạch lạc, chứ không phải kiểu đã dễ đoán còn toàn sạn. Art thì đẹp mắt, còn bát cũng có đầu tư. Xét tổng quan thấy bộ này hơi chán so với tôi. Nếu giảm bớt 50% sức mạnh của main thì ổn hơn nhiều. Bộ này thì nó sẽ còn tùy gu mỗi người nữa, nên các bạn có thể xem thử. Yên tâm đi, nó không phải kiểu mật não đâu. Cùng ý tưởng main là bộ xương, nhưng xương này ăn uống nghiện rượu tốt. Do main bị dính lời nguyền nên thành ra bộ xương, còn người thật thì ở nơi khác nên ăn uống gì cũng chuyển qua cơ thể thật. Cốt truyện cũng được, nhiều tình tiết âm mưu được cài vào trong nội bộ đế quốc, thao túng xuyên suốt cả bộ. Cũng là main bá sẵn nhưng xây dựng nhân vật với tình tiết phim không quá lố. Chưa thấy mức hay nhưng để xem giải trí thì tốt. Nhiều đoạn animation hơi chán và chèn 3D khá nhiều. By the way, tập 1 nên coi chỗ kín kẻo bị đánh giá. Cũng là dạng mì ăn liền nhưng ít ra có thêm 2 cây xúc xích và trứng chứ không chỉ có mỗi mì. Ari Fureta, From Commonplace to World's Strongest, từ yếu đuối đến bất khả chiến bại. Trước tiên thì tôi muốn nói CGI của bộ này nhiều chỗ làm rất tệ luôn. Từ season 2 có cải thiện được rồi. Thêm nữa là tính tôi cái gì cũng phải xem nhận xét trước. Lúc coi đánh giá toàn bảo main giống bộ này bộ kia. Nào là Sword Art Online, Shield Hero, thậm chí là Devil May Cry. Thật đó hả? Tôi thấy hơi giống Jinwoo á. Than vãn mình yếu nhưng rất nhanh đã trở nên OP. Tính cách cũng thay đổi, chóng mặt trở nên độc ác hơn chứ không còn tốt bụng như ban đầu. Chẳng qua cằm không nhọn và hoạt ảnh cũng không cháy thôi. Nhịp điệu nhanh nên cũng khiến tôi cảm giác hơi hụt hẫng và nhiều phân đoạn vô lý. Ban đầu tôi tưởng nó làm để quảng bá light novel, nhưng nó ra tận tới 3 season rồi cơ. Season 3 tôi chưa coi đâu, cơ mà season 1 làm bị tệ quá ấy. Tốt nhất là bạn nên đọc light novel bộ này ngay từ đầu. Có tiềm năng, nhưng anime khai thác quá chán. Đã thế tính cách cũng như thằng SG lỏ Sasuke, cố gắng làm cho main trở nên ngầu lòi bằng việc thù hằn mọi người xung quanh. Lại còn thêm quả nhỏ đi cùng 300 tuổi rồi, nhưng ngoại hình chả khác gì đứa nhóc 12 tuổi, khiến tôi có cảm giác thằng cha này ấu dâm. Và Sasuke thì không như thế, Jinwoo cũng không. The Faraway Paladin. Nếu bạn cần một bộ isekai để ngẫm nghĩ hơn là đánh nhau,
thì đây chính là bộ dành cho bạn. Đầu tiên, main bộ này không hề bá, đôi khi có vài tập cách main hành xử khá khó chịu, bù lại được nội dung ổn. Nếu như bạn coi quá nhiều thể loại isekai rồi thì sẽ dễ có suy nghĩ main hơi nhàm chán do có chút thánh thiện, không có phát triển, thậm chí là thấy mô típ cũng quen thuộc và dễ đoán. Còn nếu loại bỏ các yếu tố đã xem nhiều ra thì bộ này vẫn đáng để xem, từ cách xây dựng tâm lý nhân vật, độc thoại nội tâm khá nhiều, ai không thích dạng này thì nên next để cho đỡ khó chịu. Và nó thiên về phiêu lưu, kiểu main được xây dựng như chúa rồi đi trên đường thì gặp được các tín đồ ấy, nên cũng dễ khiến các bạn thích kiểu isekai đánh đấm thấy ngán. Dù vẫn tác có action đấy, nhưng đừng mong chờ quá, bởi nó tập trung nhiều vào lịch sử thế giới, tín ngưỡng, thậm chí là hơi nặng nề về tôn giáo. Và main và ông bạn hơi gay một tí đấy. Nhìn chung bộ này khá mid, ổn với người mới xem thể loại isekai và bình thường với người đã cày nhiều. Cũng có hướng đi nhưng làm chưa được tốt lắm. Tôi khuyên các bạn nên xem với tâm thế giải trí thôi, hoặc tốt nhất nên đọc light novel đi. Didn't I say to make my abilities average in the next life? Xét trên tiêu chí anime thì bộ này khá là bình thường, không hay cũng không dở, chủ yếu để làm quảng bá cho light novel nên phần nội dung cũng bị cắt xén. Một điểm tôi thích ở bộ này chính là main nữ, coi để giải trí khá ổn, và tôi không biết tác giả có phải fan cuồng Doraemon không, chứ coi như kiểu Doraemon tại dị giới. Nữ chính kiếp trước nổi bật quá nên không kết bạn được với ai, kiếp này chỉ muốn bình thường, ai rẻ sức mạnh cũng hàng VIP, lại còn lập được cả tổ đội siêu nhân. Tôi khá recommend cho các bạn nên đọc light novel vì cũng nhiều kiến thức khá thú vị. Còn nếu chỉ đơn thuần giải trí thì coi anime đủ hài rồi, nội dung thì cũng chill thôi. Tsukimichi Moonlit Fantasy, Nguyệt đạo dị giới. Nếu bạn cần xem thể loại isekai nhưng muốn tìm kiếm một câu chuyện mới lạ với nhân vật chính không đi theo mẫu thông thường thì đây sẽ là bộ bạn cần. Mở đầu khá buồn cười, đó là main bị đuổi do xấu trai. Phim đào sâu vào cách main đối mặt với sự phân biệt đối xử, đấu tranh với các quy định xã hội và từng bước trưởng thành hơn. Những tập đầu tập trung vào xây dựng thế giới nên xem khá là buồn ngủ. Về sau bảo là gay cấn hơn cũng không hẳn. Và dù cố đào sâu vào các khía cạnh đạo đức xã hội, nhưng tôi cảm giác làm chưa tới nên cứ bị cụt. Và cách xây dựng main cũng khiến ta thấy đồng cảm. Xem để giải trí thì ổn, còn yêu cầu nhiều hơn thì có thể sẽ không đáp ứng được, vì nội dung khá là mid. Và bộ này với bộ chuyển sinh làm slime là bạn thân, nên bạn sẽ thấy hai bộ này hơi na ná nhau. Tiếp đến, ta sẽ tiếp tục với rank B. So I'm a spider, so what? Tôi là nhện đấy, có sao không? Cũng là mô típ tái sinh độc lạ. Main của bộ truyện này chuyển kiếp thành một con nhện trong dungeon quái vật, và từ đó bắt đầu hành trình sinh tồn, tiến hóa, đổ mồ hôi, sôi nước mắt và thâu tóm cả thế giới theo đúng nghĩa đen. Dù nửa sau hơi gây tranh cãi vì CGI và xử lý plot timeline hơi rối, khiến người xem dễ lú lẫn. Vậy nên nếu muốn hiểu rõ hơn thì đọc bản light novel, vì cốt truyện có tweet rõ hơn cũng như logic hơn hẳn. Hệ thống kỹ năng, game mechanics có chiều sâu, hệ thống skill phức tạp, các mức tiến hóa đa dạng, các vị thần can thiệp vào thực tại và các cơ chế vận hành như thể AI. Thêm cái nữa là dòng thời gian của bộ này sẽ khiến bạn hơi rối vì có hai dòng thời gian, nói cả về quá khứ lẫn hiện tại đan xen. Đã thế còn kiểu nói rõ quá trình main sinh tồn, còn những người chuyển sinh theo thì từ em bé xong trưởng thành nên coi không kỹ lại tưởng khác dòng thời gian. Vậy nên nếu coi thì hãy để ý kỹ để không lú. Còn cốt truyện ở anime tôi không đánh giá quá cao, vẫn ở mức ổn. Gian chuyển sinh khác giữ vai trò phụ để vẽ nền bức tranh đa chiều về chiến tranh, chính trị, thần linh và thế giới, giúp cho câu chuyện không bị nhàm chán một chiều. Ngoài ra sẽ có cú tweet bể đầu nhưng tôi sẽ không spoiler đâu nhé. Điều mà khiến tôi cho bộ này ở rank B, dù nó chỉ được cái thiểu năng gây hài là chính, là nó làm tôi thấy buồn cười thật. Sau nhiều năm coi isekai có tác comedy thì đây là bộ duy nhất tôi thấy nó đúng tác. Nếu bạn quá ngán với việc isekai mà main bá thì bạn hãy thử ghé qua Konosuba. Thay vì chọn anh hùng mạnh mẽ và tổ đội với những người đồng đội hoàn hảo, Kazuma phải gồng mình sống chung với một nhóm bạn đồng hành kỳ quặc. Aqua, một con nữ thần ngốc nghếch phế vật. Megumin, pháp sư chỉ biết dùng đúng một chiêu hủy diệt duy nhất. Và Darkness, một nữ hiệp sĩ khổ dâm. Bộ anime không chỉ mang lại tiếng cười mà còn là một luồng gió mới trong thể loại isekai với cách tiếp cận sáng tạo và độc đáo. Ra nhân vật với đầy khuyết điểm ngớ ngẩn đảm bảo giúp bạn cười tắc thở trong ngày dài mệt mỏi. Và dù là isekai comedy nhưng về cách xây dựng thế giới vẫn còn ăn đứt nhiều bộ isekai action. Và nếu bạn yêu cầu nhiều hơn thì dừng lại ngay, vì thứ duy nhất nó đem lại là tiếng cười. The Devil is a Part-Timer. Tôi khá phân vân khi nhét bộ này vào thể loại isekai ấy, vì nó được gắn tác isekai đảo ngược. Ma vương bị hiệp sĩ đá đít sang thế giới loài người, và thay vì thống trị loài người thì cha này đi thống trị các skill bưng bê ở tiệm bán đồ ăn McDonald's. Đau đầu với đống hóa đơn tiền điện nhà nước.
Ra mắt vào thời điểm Isekai chưa biến chất thành thể loại mì ăn liền, main bá cộng harem 10 em ngực to, nên bộ này giải trí không kém gì Konosuba. Bằng cách đặt những viên vật vĩ đại vào những vai trò bình thường đến không thể bình thường hơn, đã tạo ra một bộ Isekai ngớ ngẩn đến hài hước. Ma vương làm phục vụ bán thời gian, nữ anh hùng diệt quỷ làm người trực tổng đài. Không chỉ thế, nó còn lồng ghép nhiều thông điệp xã hội nhẹ nhàng về công việc, tình bạn, sự thay đổi và thích nghi với cuộc sống mới. Có đánh nhau, có hài hước, có cốt truyện, cũng có xây dựng thế giới. Dù mỗi thứ chỉ một ít, nhưng không hề tạo ra cảm giác lố lăng khó chịu, mà ngược lại còn làm tôi thấy nó đầy đủ. Không cần cố gắng tạo ra một thế giới fantasy khổng lồ, mà thay vào đó lại để cho Tokyo trở thành một chiến trường kỳ lạ của những kẻ quái dị đấm nhau, để rồi khiến cho hai kẻ không ưa nhau bắt tay cùng giải quyết. Thất nghiệp chuyển sinh. Với tôi, main là người dẫn cả câu chuyện, nên cách xây dựng main cũng là yếu tố lớn để tôi đánh giá có nên xem tiếp hay không. Và cái thằng mọi loser biến thái kinh tởm ấu dâm này tôi có chửi thêm 100 bài cũng chả ngừng được. World building hay, câu chuyện đỉnh, nhưng tác giả cứ cố nhồi nhét mấy cái phân cảnh siêu hãm của thằng main và đống tư tưởng lệch lạc là loạn luân. Dù bị fan chửi tới mức xóa đi rồi, nhưng vẫn cố gắng vẽ lên bìa kiểu ship ngầm. Ôi cái đéo gì vậy trời. Xong fan cuồng thì lấy mark fantasy để bao che. Thôi đi trời ơi, tôi công nhận cốt truyện nó hay đấy, nhưng tam quan của tác giả và việc cố xây dựng main khác biệt bằng việc biến nó thành một thằng không có đạo đức bị tởm ấy. Có nhiều cách để khiến main khác biệt mà. Đã thế còn bao che việc ngoại tình của bố mình. Tôi mà là bà mẹ, tôi bóp cổ thằng main luôn. Đẻ ra quả trứng ăn còn hơn. Còn nếu bạn nuốt được thì hãy coi đi, vì thực sự cốt truyện và world building của nó đỉnh lắm trời ơi. Hãy đọc light novel để cảm nhận được trọn vẹn. Tách riêng thằng main và mấy đoạn loạn luân ngoại tình với cốt truyện, tôi sẽ cho nó 11 trên 10. Gộp vào thì sẽ là 5 trên 10. Mỗi khi muốn coi là tôi phải chuẩn bị tâm hồn đẹp để không bị lên cơn chửi main. Sát thủ đệ nhất thế giới chuyển sinh thành quý tộc ở thế giới khác. Đừng vì cái tên mà bạn nghĩ nó sẽ là kiểu Isekai tệ, càng dài thì càng dở nhá. Bộ này tốt hơn bạn nghĩ đấy. Nhân vật chính không bá đạo ngay từ đầu mà có chiến lược và tính toán. Chuyện còn có điểm nhấn riêng khi kết hợp giữa sát thủ hiện đại với ma thuật fantasy. Câu chuyện cũng được viết tốt, có sự chặt chẽ liền mạch chứ không phải mấy bộ Isekai ba xu ăn liền. Điểm trừ lớn nhất là có nhiều cảnh tập trung về vấn đề tình dục. Cơ thể. Dù biết đây là một trong những thứ phải gọi là gắn liền với Isekai, thậm chí là thứ giúp cho bộ truyện được nổi, nhưng quan trọng là bộ này nó còn tình dục hóa trẻ vị thành niên, nên là nó khiến cho câu chuyện bị trừ điểm và cũng như làm tôi siêu khó chịu. Cái ý tưởng giết anh hùng này thực sự đi ngược với phần lớn thể loại Isekai. Trong khi main hoặc là thành anh hùng, hoặc là chỉ tập trung việc mình muốn, thì main bộ này lại được giao cho một nhiệm vụ trái đạo đức: ám sát một anh hùng cứu thế. Sekai Psycho no Ansatsucha có ý tưởng rất tốt, nhưng việc nó tình dục hóa trẻ em khiến tôi thấy phản cảm và không thể đánh giá nó cao hơn được nữa. Điểm trừ thứ hai là main được xây dựng theo kiểu người hoàn hảo. Mới đầu thì có thể khiến anh trở nên hấp dẫn, tuy nhiên càng về sau thì lại trở nên nhạt nhẽo. Chắc do kiếp trước là sát thủ, nên khi chuyển sinh, tính cách cũng bị ảnh hưởng bởi kiếp trước, nên về phần cảm xúc của main thì tôi không đánh giá thêm, vì cái này là quy định nghề nghiệp đi. Seirei Gensoki Spirit Chronicles, tinh linh huyễn tưởng ký. Seirei Gensoki là một trường hợp điển hình của bộ Isekai bắt đầu với ý tưởng hấp dẫn, nhưng không biết phải làm nổi bật điểm mạnh cốt lõi của mình. Nó sẽ hay nếu bạn không quá suy xét và soi mói vào từng vấn đề như tôi. Câu chuyện rõ là có tiềm năng, cùng cốt truyện sâu sắc, nhưng cố gói gọn nó trong 12 tập khiến cho pacing quá nhanh, để rồi không thể làm rõ được hết các vấn đề. Nếu làm trong 24 tập thì tốt hơn. Nhịp điệu có thể chậm, nhưng ít nhất nó đào sâu hơn được vào cốt truyện và những gì chuyện muốn truyền tải. Main không chỉ giữ được cả ký ức về kiếp trước, mà cả ký ức của cơ thể hiện tại. Điều đáng chú ý là hai đứa không chỉ chia sẻ thân xác, mà còn chia sẻ ký ức. Một premise nghe có vẻ độc đáo, thậm chí có thể khai thác thành một bi kịch tâm lý. Nhưng anime nhanh chóng bỏ qua chi tiết này. Nếu đào sâu hơn thì nhân vật chính sẽ hay hơn là rõ mà nhỉ. Nếu bạn là người dễ tính, nó hay thật đấy. Nhưng nếu bạn khó tính như tôi thì sẽ rất dễ hụt hẫng vì nhận ra nó đáng nhẽ ra phải hay hơn thế này. Lý do tôi cho nó vào rank B, dù chê một phần cốt truyện, bởi tôi thực sự rất thích ý tưởng này. Hồi mới gia nhập đường đua thể loại Isekai thì tôi thấy nó cuốn thật, nhưng sau khi coi nhiều quá và coi lại mới nhận ra nó phải được khai thác nhiều hơn vậy. Những đứa trẻ đến từ thế giới khác. Problem children are coming from another world, aren't they? Cái hồi nó mới ra mắt thì thể loại Isekai book main chưa nổi lắm nên nó hay thật. Giữ đúng cái cảm giác thời đó coi thì tôi sẽ khen, nhưng xét theo quan điểm hiện tại và ngán ngẩm với dạng này thì tôi không còn cảm xúc phấn khởi ngày đó nữa.
Tại đây, main không cần phát triển sức mạnh vì đã quá mạnh ngay từ đầu. Và thế là thay vì bỡ ngỡ sợ hãi hay học cách sinh tồn như thường lệ, cả ba lao vào chơi game, đập boss, giải đố và đánh bại các thần thoại với tràn đầy tự tin. Và phải giúp khôi phục một cộng đồng đã suy tàn, No Name. Tôi nhớ không sai thì thằng main nam một đấm one hit thần nước luôn. Nó còn kiểu mạnh quá nên thay đổi được cả luật trời ấy. Main có trí khôn, có sức mạnh, có thế giới thần thoại, Hy Lạp, Hindu, phương Đông. Có những quy tắc làm cũng khá logic, mỗi thứ một ít, hay ở điểm mới ra mắt và bị đưa vào danh sách mì ăn liền búp bẩn khi thể loại Isekai dần đi xuống. Campfire Cooking in Another World with my Observed Skill. Trước tiên tôi sẽ nói cảm nghĩ về main. Nhát, yếu và hơi hèn. Bạn có thể thấy tôi quá lời, nhưng tôi cảm thấy vậy thật. Không tham vọng, không cứu thế giới, main chỉ muốn kiếm tiền nấu ăn và tận hưởng mỗi bữa ăn theo đúng nghĩa đen. Và không phải bởi vì vậy mà tôi chê main. Vì tính thằng main nó yếu đuối thật. Ý là từ thời là nhân viên đã hèn nhát sẵn rồi ý. Không có âm mưu phức tạp hay hệ thống chính trị rối rắm. Thế giới của Campfire Cooking chỉ tập trung vào cuộc sống giản dị quanh main, đi thuê nhà trọ, có đi săn combat, xin giấy phép mạo hiểm giả và nấu ăn. Đây đơn thuần chỉ là một healing isekai đúng nghĩa. Nhẹ nhàng, thư giãn, giúp bạn đói con mắt. Đôi khi cố nhét vài đoạn bí ẩn nguy hiểm vào, nhưng với tôi thì nhét vào cho người xem đỡ ngáp. Chuyển sinh thành đệ thất hoàng tử, tôi quyết định trau dồi ma thuật. Bộ này tôi đã từng lên một video review sơ qua về nó rồi. Chủ yếu tìm tới bộ này để coi combat vì nó đã mắt, chứ tôi thà đọc light novel còn hơn. Studio bị cái gì mà làm main trông như một bé gái loli đùi múp vậy. Thật đấy, tôi đã không thể tập trung được vì bận ngắm cái đùi. Trên light novel, cô em rõ đàn ông mà. Nội dung không sâu chứ combat với art thì coi rất đã mắt nhá. Nhưng ngoại hình của main là điểm trừ lớn vì hồi ra mắt, nó bị chửi khắp mọi diễn đàn. Thậm chí bạn có thể dễ dàng thấy những comment chửi tạo hình của main, ngứa mắt, coi khó chịu và tởm các kiểu. Bỏ qua được vấn đề này thì cứ xem thôi, giải trí tốt, không mất não, combat đỉnh, gái đẹp, tuyến nhân vật phụ không sâu, nhưng đủ duyên để không bị nhàm chán hay ngáp ngủ giữa đường. Main bá nhưng sống để cày skill, chứ không quan tâm đến thế giới sống chết ra sao, miễn là được luyện thêm phép mới. Điểm thú vị thì là nằm ở hệ thống ma pháp, nơi Lloyd thích là phá luật. Dù mở màn giới thiệu main chuyển sinh thành con cháu hoàng gia các thứ, nhưng world building không đi theo kiểu chính trị phức tạp, mà chỉ đơn thuần là sân khấu để phô diễn phép thuật. Và main sống đúng theo kiểu tự do bay nhảy, thích làm gì thì làm, không bị trói buộc trong khuôn khổ main bá đạo có địa vị là phải gánh vác đất nước. Và giờ đây, chúng ta sẽ tạm biệt mì ăn liền 4k một tô, thêm trứng xúc xích thì 10k, mà đổi qua tô phở Hà Nội đầy up topping, nước dùng trong veo ngọt lịm. Ý tưởng sáng tạo như quẩy giòn, cốt truyện chặt chẽ như thịt tái chín vừa, nhân vật phát triển ngon như gầu béo. Ăn xong thì chỉ muốn gọi thêm bát nữa. Ascendance of a Bookworm, cô nàng mọt sách. Tiếp tục với một viên ngọc quý trong thế giới Isekai, nơi mà thay vì đánh quái, cày level hay bình ổn thiên hạ, thì main chỉ muốn được đọc sách. Đúng, chỉ muốn đọc sách thôi. Thế nhưng cô lại chuyển sinh vào cái thế giới nơi mà sách lại là thứ chỉ có quý tộc mới được cung cấp. Vậy nên cô đã tự làm ra sách để có thể đọc. Nữ chính không hề được búp, cũng không bá đạo ngầm. Mind rất yếu, dễ bệnh tật và phải sống trong tầng lớp thấp nhất xã hội. World building được xây bằng hệ thống xã hội, tôn giáo, thương mại, giai cấp và trí thức. Từ cách sản xuất giấy da, giấy gỗ đến cách điều hành guild, xin giấy phép thương mại, quy định nhà thờ vân vân và mây mây, mọi chi tiết đều được làm kỹ lưỡng chứ không hề qua loa. Thế nhưng nó không phải là một bộ sách yên bình, mà trái lại drama còn ngập cả mặt. Và khi đọc xin đừng quá soi mói, bởi soi như tôi thì sẽ thấy sạn và cấn rất nhiều. Bookworm chủ yếu nói về sức mạnh của kiến thức, của văn hóa và sự bền bỉ trong ước mơ. Hành trình nâng tầm giá trị cá nhân từ một kẻ thấp kém đến người góp phần thay đổi xã hội. Những chủ đề như trẻ em và giai cấp, tự do trí thức, giới hạn của cơ thể và khát vọng vượt qua nó đều được truyền tải tốt, chứ không phải kiểu cố nhồi nhét. Và dù có drama thì nó vẫn có sự bình yên nhất định, đan xen đó là cay đắng ngọt bùi. Tiếp đến ta có The Eminence in Shadow, ta muốn trở thành chúa tể bóng tối. Nói thật chứ cái hồi đọc tên tôi thấy nó cứ chẩu cứ dở kiểu gì ấy. Đúng là không nên đánh giá cuốn sách qua trang bìa. Đấy, như cái tên, main là một người đam mê những kẻ trong bóng tối thay vì là siêu anh hùng. Chính vì vậy cậu luôn mơ trở thành kiểu nhân vật ngầu lòi trong bóng tối, một kẻ thao túng mọi thứ từ phía sau hậu trường, kiểu boss cuối của một tổ chức bí mật. World building có đầy đủ từ vương quốc, quý tộc, ma thuật, tổ chức ngầm, quái vật, nhưng không được đào sâu. Main không hề muốn làm main mà chỉ muốn làm nhân vật phụ, bởi anh chỉ muốn làm chúa tể bóng tối. Nói thật thì bộ này như cười vào mặt tất cả mô típ isekai cũ kỹ.
Hero gánh tem, nữ chính mê trai, boss sừng bá. Tôi thực sự thắc mắc bộ này có phải sản xuất để châm biếm cái thể loại isekai không? Tại nó châm biếm thật. The Rising of the Shield Hero. Đây chắc hẳn là một bộ gây tranh cãi, chỉ sau thất nghiệp vì main. Lý do à? Main ngu chứ sao? Trung bình một bài tranh cãi về bộ này thì cứ 10 comment thì hết 7 cái chửi main. Nào là phế, nào là hèn, thiểu năng, đạo lý, mõm, vân vân và mây mây. Thêm nữa là mấy phần sau búp hơi lố nên khiến nó trở nên tệ hơn. Nói thật thì nếu ai đó khuyên tôi chỉ nên coi season 1 thôi thì tôi sẽ nghe theo ngay. Trong cái thời đại mà isekai gần như luôn bắt đầu nhân vật chính bá đạo cùng dàn harem vây quanh, thì bộ này lại ném main xuống dưới đáy xã hội, vùi dập danh dự, cướp đi tất cả để rồi main tự vực dậy. Và cũng chính bởi vì vậy mà khiến cho những ai máu nóng nhiều hơn máu não như tôi thấy ức chế, cay cú. Main không bắt đầu để thành anh hùng cứu thế giới, mà là bắt đầu để cứu bản thân, minh oan cho chính mình. Drama xuyên suốt câu chuyện khiến cho bạn không chỉ có cay nhất, mà chỉ có thể cay hơn. Thế nên đừng thả lỏng một giây nào cả, nếu bạn không muốn tức quá rồi ném bể điện thoại như tôi. Time I got reincarnated as a slime. Chuyển sinh thành slime. Cũng giống như bộ trên, thay vì isekai và có cuộc đời huy hoàng thì main isekai thành một con slime. Nghe qua thì có vẻ kỳ lạ, nhưng chính sự độc đáo này đã tạo nên sức hút của một câu chuyện. Không còn là kiểu nhân vật chính mạnh mẽ hoặc siêu việt ngay từ đầu. Rimuru trong hình hài slime phải bắt đầu từ con số 0, học cách thích nghi với thân phận mới, sử dụng trí tuệ để sinh tồn và dần dần chinh phục thế giới. Thế giới được xây dựng vô cùng phong phú, từ hệ thống ma thuật, quái vật cho đến các quốc gia với những nền văn hóa riêng biệt. Mỗi vùng đất đều được mô tả chi tiết, khiến người xem cảm giác như đang thực sự bước vào một thế giới khác. Rimuru là một nhân vật dễ mến, thông minh và hài hước. Tuy không phải kiểu anh hùng điển hình, nhưng cách Rimuru xử lý mọi việc với tư duy hiện đại, lối hành động hòa bình và lòng trắc ẩn đã tạo nên một sức hút riêng. Lại tiếp tục là một bộ mà tôi không biết nên cho vào danh sách isekai không, vì nó có tác isekai. Thay vì chỉ cho vài người sang thế giới mới, thì cả lớp học gồm 36 người đột nhiên bị dịch chuyển sang một chiều không gian kỳ lạ. Tại đó học sinh dần phát hiện ra mình có năng lực siêu nhiên, nhưng không ai biết vì sao, và mọi quy luật thế giới đều có thể bị bẻ cong. Và tôi phải nói rằng đây là một bộ cực kén người xem. Nó đòi hỏi sự kiên nhẫn của người xem và một tâm trí luôn sẵn sàng giải câu đố các vấn đề của phim, bởi nó chả có giải thích gì. Tức bạn không động não, bạn sẽ phải tốn 5 tiếng cho 12 tập. Các chủ đề trong suốt 12 tập sẽ về chính trị, chủ nghĩa tư bản, chủ nghĩa toàn trị, tự do, tôn giáo và chủ nghĩa độc tài. Và 36 bạn học sinh thì tranh cãi do tư tưởng khác nhau. Không nhân vật chính, không có nhân vật trung tâm, bộ anime bắt người xem phải theo dõi kỹ từng giây nếu không muốn quay về cái thời làm rớt bút cúi đầu nhặt lên đã không hiểu trên bảng viết cái gì. Và chắc chắn đây là bộ isekai khác biệt nhất mà tôi xem rồi. Dù tôi coi 3 lần vẫn chưa hiểu được hết chiều sâu của cốt truyện và sắp kể lại lần thứ 4. Reincarnated as a Sword, tái sinh thành kiếm. Lại tiếp tục là một bộ khác biệt trong dàn isekai harem búp bẩn. Tại đây nhân vật chính không thành người hùng hay quái vật mà đầu thai thành một thanh kiếm biết nói. Và điều kỳ lạ là nó không hề lố bịch mà ngược lại còn khai thác rất tốt. Nghe thì nhảm nhí đấy, nhưng xem rồi mới thấy thú vị. Có ý tưởng, có câu chuyện, có sự phát triển. Quan trọng là Fran, cộng sự aka người sử dụng main, không chỉ dựa vào sức mạnh của thanh kiếm mà còn chịu khó luyện tập để mạnh lên dần dần, chứ không phải kiểu bùm phát mạnh luôn. Dù nhìn qua thì công thức cũng giống như những bộ isekai khác, xoay quanh về hệ thống ma thuật, kỹ năng, nghề nghiệp và bang hội quen thuộc, nhưng được xây dựng khá chặt chẽ. Nhờ việc xây dựng câu chuyện chậm mà chắc đã khiến nó thoát khỏi cái mác mì ăn liền. Cách xây dựng thế giới tuy không hoàn toàn mới mẻ, nhưng bù lại được cái giới thiệu rõ ràng. Nếu bạn đã chán với những nhân vật chính full skill từ đầu mà không phát triển gì thêm, thì Master và Fran là một lựa chọn đáng giá. Quan trọng là bé Fran rất đáng yêu, hơn nữa nó còn truyền tải được khá thông điệp hay ho về vấn đề giúp nhau trở thành phiên bản mạnh mẽ hơn của chính mình và bỏ qua định kiến xã hội. Còn giờ, chúng ta sẽ đến với rank S, nơi chứa đựng những tinh hoa của isekai, nước dùng ninh tử xương rồng. World building sâu như nồi nước hầm trăm năm, cốt truyện hack não như hành phi thơm lừng, nhân vật khiến bạn cười ra nước mắt hoặc khóc vì main bị hành quá nhiều, ăn xong quỳ xin chủ quán ra thêm phần. Bộ khai màn cho rank này chắc chắn là bộ isekai duy nhất tôi cày hơn 10 lần không chán. No Game No Life, một trong những đại diện nổi bật nhất của thể loại isekai, nơi EQ lớn hơn cơ bắp, nơi trò chơi quyết định số phận cả thế giới và nơi anh em Hikikomori có thể thành thần. Và cũng là bộ mà fan không hiểu sao hay như vậy vẫn không chịu ra season 2 nhưng lại ra movie. Mở đầu bằng bộ đôi Sora và Shiro, hai anh em nít thiên tài trong thế giới thực.
sống khép kín nghiện game và được đưa sang một thế giới mới nơi mọi xung đột được giải quyết bằng trò chơi, không hề có bạo lực. Và dù là một bộ về game, nhưng world building không hề kém cạnh gì các bộ isekai action khác. Tại đây, thế giới được chia thành 16 chủng tộc, mỗi tộc đại diện cho một cách tiếp cận khác nhau. Con người, yêu tinh, thú nhân, máy móc, long nhân vân vân và mây mây. Mỗi cuộc tranh đoạt tài nguyên, lãnh thổ đều phải chơi game để quyết định. Ngoài ra hệ thống Ten Commandments, 10 điều luật không thể phá vỡ, mà Disbot trở thành một thế giới gần như lý tưởng. Tại đây Main chẳng hề được búp gì, mà chỉ bấc luật bằng sự thông minh. Cặp anh em này không thắng bằng cách quang minh lỗi lạc, mà bằng cách phá luật, bẻ kèo, hiểu game. Nhưng do bọn kia cũng ăn gian, thế nên là hai đứa này thuận nước đẩy thuyền thôi. Nếu bạn thích isekai thuần đấu trí, vừa hay vừa thư giãn, thì No Game No Life chính là thứ bạn đang tìm. Cũng là một thằng đàn ông isekai và thần sát bé gái, nhưng bé gái này lại là một đứa điên hàng thật giá thật. Câu chuyện bắt đầu bởi vì Main không tin vào thần linh, thế nên vị chúa này đã khiến Main phải chịu đủ mọi đau khổ để cho anh phải cầu nguyện và tin vào thần. Thế nhưng mà Main chính là dùng tất cả mọi thứ chứng minh Being X chỉ là đống rác rưởi và đòi nghiền nát Chúa Trời cho lợn ăn. Bạn mong chờ một em gái loli tóc vàng đáng yêu? Không. Thứ bạn nhận là một em gái giao diện đáng yêu với hệ điều hành ông chú mỏ hỗn, kèm theo đó là tính cách đặc trưng của phản anh hùng. Lý do tôi bảo Main là phản anh hùng bởi đây là một bộ về chiến tranh chính trị. Mỗi trận chiến đều mang yếu tố chiến lược, chính trị và tôn giáo, và buộc Main phải dùng đủ mọi cách để sinh tồn, chứ không phải sống như một đứa trẻ mới 10 tuổi đầu. Nếu tôi nhớ không lầm, tuổi anime là 9 hay 13 gì đó thì phải. Không chỉ vậy, các quốc gia trong Yojo Senki được mượn từ hình ảnh châu Âu với đế chế Đức Quốc xã, Cộng hòa Republic gợi liên tưởng đến Pháp, Liên minh Union chứa bóng dáng của Liên Xô và Liên bang Allied Kingdom ẩn dụ cho Anh và Mỹ. Hệ thống quân sự chi tiết, từ cấu trúc chỉ huy, học viện quân sự đến chiến lược chiến trường. Nếu bạn nghĩ isekai được chuyển thể từ light novel sẽ đều dở, thì hãy lập tức thử bộ này, bởi hệ thống quân sự đều chi tiết, từ cấu trúc chỉ huy, học viện quân sự đến chiến lược trận đấu, và sẽ còn hay hơn nếu bạn đọc cả light novel. Re:Zero. Main bộ này hồi đầu cũng làm tôi ức chế không kém gì Main thất nghiệp. Không phải vì loser mà là vì yếu. Quá yếu. Coi tới đoạn Rem xong bảo anh thích Emilia còn cay nữa. Xong season 1 cứ kiểu chết, reset. Thực sự là nó chán kinh khủng. Tới mức tôi muốn quỳ lại van xin tác giả búp cho Main đi. Hồi đó coi được một season đã vật vờ vì quá chán. Về sau xem nhiều isekai rác quá tôi bị bội thực. Xong về coi lại thấy nó hay kinh khủng. Đúng là chỉ thấy được đúng giá trị của một bộ khi đã trải qua đủ nhiều. Trong khi phần lớn isekai là giấc mơ ngọt ngào về sức mạnh, gái gú vây quanh, sống vui vẻ làm trùm thiên hạ, thì nhân vật Subaru lại bắt đầu với một chuỗi ăn hành không hồi kết. Không búp, không hướng dẫn, không gái gú ngập mồm. Món quà duy nhất là reset, thứ giúp cậu trở thành trầm cảm boy. Cay đắng hơn là cậu phải chứng kiến bạn bè chết, phản bội, bị hành hạ về thể xác lẫn tinh thần, và lặp đi lặp lại tất cả với trí nhớ nguyên vẹn. Phải tôi khai mẹ năng lực cho xong, để thế lực gì đấy giết quách luôn chịu sao nổi. Nếu bạn mới coi và thấy season 1 chán và ức chế thì hãy tin tôi đi, coi tiếp season 2 đi. Main không mạnh theo kiểu có sức mạnh siêu VIP Pro nhưng được cái có não. Bạn thấy đời vui quá nên cần được tra tấn, coi Re:Zero. Bạn thấy cuộc đời mình đã quá khổ rồi, coi Re:Zero. Re:Zero, nơi tác giả không ngại tra tấn Main lẫn khán giả bằng những màn nghẹt thở lặp đi lặp lại, khiến cho người xem cảm thấy nặng nề bởi những cảnh chém giết dài tưởng như vô tận. Và chắc chắn đây là một cú lật đổ đỉnh cao với thể loại isekai. Nó biến hành trình sống lại cuộc đời khác thành cuộc chiến tâm lý, cảm xúc và đạo đức, nơi mỗi cái chết là một lần mất mát, mỗi hành động là một lần đấu tranh. Từ character death, cốt truyện cho tới world building đảm bảo sẽ không khiến bạn thất vọng. Thậm chí cả dàn nhân vật phụ như Beatrice, Otto, Roswell, Echidna hay các phù thủy đều có chiều sâu, quá khứ riêng và ảnh hưởng lớn đến sự phát triển của câu chuyện, chứ không hề chỉ như lũ NPC tồn tại cho có. Và nếu bạn nghĩ Main vô năng không sức mạnh là phế vật, thì Subaru sẽ cho bạn biết thế nào là gánh tim với não. Dù tôi cay thằng Main thật, nhưng phải công nhận thằng này phát triển tốt, chứ không như thằng ấu dâm đội quần lót lên đầu nào đấy. Trong khi phần lớn anime isekai đưa Main vào thế giới mới để trở thành người hùng thay đổi vận mệnh nhân loại, hoặc đơn giản là chả làm gì cả, thì Overlord lại chọn hướng đi ngược lại, biến nhân vật chính thành một Overlord, vị chúa tể bất tử quyền năng vượt xa bất cứ ai. Và thế là thế giới phải thích nghi với anh, chứ không phải ngược lại. Nghe lại chắc kiểu mẹ, búp Main lố chán vãi chứ gì. Không hề đâu nhá. Overlord dựng nên một thế giới, nơi quyền lực, nơi các quốc gia, tổ chức và anh hùng đều có chiều sâu lịch sử,
động cơ riêng và chính trị ngầm cực kỳ chặt chẽ. Khác với những thế giới isekai màu mè, thế giới của Overlord có luật lệ riêng về ma pháp, hệ thống, thần linh cổ đại và tàn tích game thủ khác từng rơi vào. Mở ra cả một lớp lore cực kỳ dày, nhiều phe phái sự kiện được xây dựng cực kỳ chi tiết. Và nó chỉ được khai phá hết khi bạn đọc cả light novel. Thật đấy, hãy đọc light novel đi. Đây không phải bộ dành cho ai chỉ tìm kiếm giải trí nhẹ nhàng, bởi nó có sự nặng nề, đen tối, nhiều chi tiết chính trị và sự phát triển nhân vật, đặc biệt là sự thoái hóa nhân tính của main. Tất nhiên, nếu bạn muốn một bộ isekai mang tầm vóc chiến lược, world building đậm chất fantasy chính thống và nhân vật main phản diện phức tạp, thì Overlord sẽ không làm bạn thất vọng. À, và nó cũng có sự hài hước đấy. Ví dụ như cô em ngực to máu mờ say đắm khúc xương Betty. Isekai như mì gói, có gói ngon có gói dở, hên thì chọn đúng gói ngon, xui thì thôi chọn gói khác. Và toàn bộ rank tôi xếp trên video chỉ là góc nhìn cá nhân. Bạn thấy bộ nào hay mà tôi chê, cứ thoải mái tranh luận, nhưng nhớ chill thôi nhé. Còn bộ nào chưa xếp hạng mà bạn muốn tôi đánh giá, cứ hỏi, tôi sẵn sàng chê tiếp. Thực ra là tôi coi quá nhiều để có thể nhớ hết, và cũng nhiều bộ siêu phẩm isekai tôi chưa đụng tới vì tôi bội thực isekai và đang phải chuyển qua coi comedy để thư giãn đầu óc. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like, một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để nhận thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!